Các bạn hướng dẫn viên có bạn nào mà đưa khách đến chỗ này chưa? Các bạn nào đưa khách đến chỗ này chưa? Chắc chưa đúng không? Ê, có ai đưa khách đến chỗ này không? Chỗ này là suối Thầu các bạn nhé. Thì có khi là mọi người đã làm hướng dẫn viên lâu rồi, nhưng mà có thể là các bạn vẫn chưa đưa khách đến chỗ này. Chỗ này quả thật là rất là tuyệt vời. Các bạn nên đưa khách đến chỗ này một lần nhé. Chào các bạn.